Trong nhóm đột nhiên có người gửi một bao lì xì trị giá 100 triệu, nhưng cả lớp không ai dám nhận. Bởi vì người gửi là một kẻ bí ẩn tên Tiểu Ác Quỷ. Trong lớp chưa ai từng thấy cái ID này. Các bạn học, chúng ta chơi trò nhận bao lì xì nhé, được không? Tớ sẽ gửi bao lì xì. Mọi người nhận, nhưng ai nhận được nhiều nhất? Phải chơi một trò chơi với tớ. Nếu không hoàn thành thì phải chịu một hình phạt nhỏ. Số tiền lớn nhất trong bao lì xì là 100 triệu, sao nào? Nghe Tiểu Ác Quỷ nói chỉ là một hình phạt nhỏ. Và số tiền cao nhất lên đến 100 triệu. Mọi người đều hào hứng muốn thử. Tớ nhận được 60 tệ. Cũng tạm, Chu Chí Văn nhận hơn 200. Là người may mắn nhất. Một lúc sau, Tiểu Ác Quỷ gửi một tin nhắn. Người may mắn nhất là bạn học Chu Chí Văn. Trò chơi đầu tiên, Chu Chí Văn hãy cởi một chiếc tất của Trương Nhã. Thời gian giới hạn, 1 giờ. Đây đâu phải hình phạt. Rõ ràng là phần thưởng mà. Chu Chí Văn đúng là cóc gặp thịt thiên nga rồi. Còn vài phút nữa là tan học. Mọi người trong nhóm bắt đầu trêu chọc Trương Nhã. Trương Nhã thì rất thoải mái, cũng chẳng để tâm gì, thậm chí còn cảm thấy vui vì được nhiều người chú ý. Đến thì đến, tớ không sợ. Chu Chí Văn, cậu lại đây. Chu Chí Văn của quyết hơn tớ tưởng. Có lẽ do áp lực từ những người xung quanh cổ vũ, cậu ấy dần đưa tay về phía Trương Nhã. Tớ rõ ràng nhìn thấy, khi tay Chu Chí Văn chạm vào mắt cá chân Trương Nhã, cả người cô ấy run lên, mặt cũng đỏ hơn trước. Sau khi cởi tất của Trương Nhã, Chu Chí Văn như bị kiệt sức ngồi bệt xuống đất. Cuối cùng, Trương Nhã giật lại chiếc tất từ tay cậu ấy. Lúc đó cậu mới tỉnh táo lại. Không tồi, Chu Chí Văn đã hoàn thành nhiệm vụ. Tiểu Ác Quỷ vừa nói xong, lại ngay lập tức gửi một bao lì xì trị giá 2.000 tệ. Cảm xúc của mọi người được Tiểu Ác Quỷ đẩy lên đỉnh điểm. Vừa có bao lì xì nhận, vừa được chơi trò chơi, sao lại không làm? Ôi trời, tớ chỉ nhận được 5 tệ, thật phục rồi. Trò chơi vòng mới chắc chắn sẽ kích thích hơn, ha ha. Đúng, mong chờ người may mắn nhất. Vòng chơi thứ hai, người may mắn nhất và Bành Mục Lệ phải hôn nhau, thời gian giới hạn, 1 giờ. Lý Quyên là ủy viên thể dục của lớp chúng tôi, kiểu con gái mạnh mẽ, mọi người đều không dám động vào cô ấy. Lúc này, cô ấy gửi biểu tượng mặt giận dữ trước. Sau đó nói, tớ không chơi trò này, quá kém cỏi. Cậu bảo Hà Bằng thử xem, người may mắn nhất không hoàn thành nhiệm vụ, phải chịu hình phạt. Lý Quyên, cậu cũng nhận bao lì xì mà, cứ chịu khó chút đi. Thôi đi, thật vô vị. Mới chơi đã gặp lại người này, thật bực mình. Hà Bằng là vô tội, cậu không chơi thì cậu ấy bị phạt. Ha ha, mọi người đừng ép, Lý Quyên chắc tức điên rồi. Trực tiếp gửi 5 con dao phay vào nhóm. Tớ nói không chơi là không chơi. Ai muốn chơi thì chơi, liên quan gì đến tớ. Hình phạt, liên quan gì đến tớ. Đừng có mặt dày. Lúc nãy mọi người còn hào hứng lắm. Giờ bị Lý Quân mắng thế này. Đừng có mặt dày. Lúc đầu ai cũng hào hứng, nhưng bị Lý Quân mắng một trận, cả nhóm im bặt. Tối hôm đó, sau khi Hạ Tử Hy về ký túc xá, Tiểu Ác Quỷ trong nhóm đột nhiên gửi một tin nhắn. Vòng chơi thứ hai, người may mắn nhất và Hà Bằng thất bại. Hình phạt, rơi từ độ cao. Rơi từ độ cao, tớ không hiểu lắm. Hình phạt này là gì? Mọi người bắt đầu thảo luận trong nhóm. Rơi từ độ cao là gì? Hà Bằng, cậu chịu phạt xong rồi. Mai kể cho bọn tớ nghe nhé, ha ha. Hà Bằng gặp Lý Quyên đúng là đen đủi thật. Nhưng từ đầu đến cuối, Hà Bằng không hề trả lời tin nhắn trong nhóm. Mọi người cũng chẳng để ý. Không ngờ rằng chuyện lại đi đến mức không thể cứu vãn. Sáng hôm sau, giờ mọi người dường như vẫn còn chìm đắm trong trò chơi bao lì xì hôm qua. Nhiều người lặng lẽ gửi tin nhắn trong nhóm, tắc Tiểu Ác Quỷ. Điều khiến tôi cảm thấy kỳ lạ là ghế của Hà Bằng vẫn trống hoài. Không biết cậu ấy đi đâu. Tôi nghĩ một chút, rồi hỏi thử trong nhóm. Nhưng Hà Bằng vẫn không trả lời tôi. Tôi đột nhiên có một linh cảm bất an. Ngay lúc đó, cửa lớp học đột nhiên có người xông vào. Là Hà Bằng, cậu ấy không trở về chỗ ngồi mà chạy thẳng lên bục giảng. Ánh mắt đờ đẫn nhìn chúng tôi. Cả lớp đồng loạt nhìn cậu ấy. Không biết cậu định làm gì. Đúng lúc này, Hà Bằng đột nhiên lao ra hành lang. Cậu ấy nhảy xuống từ tầng 5. Cả lớp đều bị hành động của Hà Bằng làm cho sững sờ. Giáo viên chủ nhiệm và ban lãnh đạo trường nhanh chóng đến hiện trường và báo cảnh sát. Kết quả cụ thể thế nào thì không ai biết. Khi chúng tôi vẫn chưa hoàn hồn, Tiểu Ác Quỷ trong nhóm gửi một tin nhắn. Hà Bằng, hoàn thành xong. Vòng chơi thứ hai chưa hoàn thành, để lại một người may mắn nhất. Tiếp tục trò chơi vòng trước, cho đến khi hoàn thành mới thôi. Mọi người tiếp tục nhận bao lì xì đi.
Nói xong, lại gửi một bao lì xì. Lần này mọi người không còn hào hứng nữa, thay vào đó là sự tức giận. Đồ khốn, Hà Bằng vừa chết, cậu không còn nhân tính à? Thôi đi, dừng lại. Tôi thấy Lý Quyên ngồi ở chỗ mình run rẩy. Cô ấy cũng gửi một tin nhắn. Tôi không biết cậu là ai trong lớp. Cũng không biết có thù oán gì. Đừng tưởng có tiền là ghê gớm. Có thể tôn trọng người đã mất không? Thôi, đừng chơi nữa. Cũng khá nhàm chán. Trò chơi đã bắt đầu thì không thể kết thúc. Đây là điều các bạn đã đồng ý từ trước. Các bạn nhận tiền của tôi thì có nghĩa vụ hoàn thành trò chơi. Ngoài ra, rời nhóm hoặc nói với người ngoài sẽ phải chịu hình phạt tương tự. Nếu tất cả đều không nhận bao lì xì thì tôi sẽ chỉ định ai chơi. Cậu tưởng cậu là ông trời à? Nói phạt là phạt. Chuyện Hà Bằng chết chỉ là tai nạn. Cậu dám thừa nhận cậu giết cậu ấy không? Là tôi giết. Lời này khiến tôi giật mình. Trực giác mách bảo tôi, hắn không hề đùa. Dù sao, vẫn có những bạn gan dạ thử thách. Có người dẫn đầu, ai cũng không muốn thua kém. Chẳng mấy chốc bao lì xì lại bị cướp sạch. Tôi thở phào nhẹ nhõm. May mắn người may mắn nhất không phải tôi. Lần này người may mắn nhất tên Tôn Hưng. Tôn Hưng vốn nhát gan. Có lẽ cậu ấy đã tin câu nói của tiểu ác quỷ trong nhóm. Sợ bị phạt. Vì vậy, cậu ấy lén chạm vào mặt Lý Quyên khi cô ấy không chú ý. Lý Quyên mắt đỏ hoe, tát thẳng vào mặt Tôn Hưng. Sao cậu dám ghê tởm như vậy? Mặt của tớ là thứ rác rưởi như cậu có thể sờ được sao? Tớ đánh chết cậu. Cậu đủ rồi đấy. Cậu hại chết Hà Bằng. Giờ còn muốn hại chết tớ nữa à? Tớ không muốn chết. Chuyện Hà Bằng chết liên quan gì đến tớ? Nếu không phải cậu ép không cho cậu ấy chạm, cậu ấy có nhảy lầu không? Lý Quyên bị Tôn Hưng hét lên một câu, tức đến mức nghẹn lời. Cô tức giận nằm gục xuống bàn khóc. Cũng chẳng ai an ủi. Nhân duyên tệ thật. Một số người cười nhìn náo nhiệt. Một số thì đang phân tích xem tiểu ác quỷ thực sự là ai. Là ai trong lớp đóng vai này? Lúc này, nhóm lại có tin nhắn mới. Là tiểu ác quỷ gửi tới. Tôn Hưng đã hoàn thành trò chơi. Số tiền bao lì xì nâng cấp lên 3.000 tệ. Vòng chơi thứ 3 bắt đầu. Người may mắn nhất, Liệu Như Yên, thời gian giới hạn 30 giây. Thời gian hoàn thành, 1 giờ. Nói xong, ngay lập tức gửi một bao lì xì. Tiểu ác quỷ, cậu có dám nói mình là ai không? Chơi thì chơi, nhưng có thể có chút giới hạn không? Đúng vậy, Liễu Như Yên là nữ thần của tớ đó. Có thể đừng chơi những trò bẩn thỉu này nữa không? Thật sự vô ngữ. Nhưng lòng người thật khó đoán. Thật sự có người lặng lẽ nhận bao lì xì. Giống như lần trước, chỉ cần có người dẫn đầu, phía sau sẽ nhận rất nhanh. Người may mắn nhất vòng này là Kỳ Bác. Kỳ Bác tuy hỗn, nhưng vẫn khá nghĩa khí. Cậu ấy trực tiếp dùng giọng nói để mắng trong nhóm. Cậu có dám để tớ nhìn xem cậu là ai không? Cậu tưởng tớ dễ bị sai khiến à? Tớ là loại người để cậu tùy tiện điều khiển chơi trò chơi sao? Hôm nay tớ không chơi trò chơi này đâu. Cậu xem cậu có thể làm gì tớ không? Ai cũng thấy rõ Kỳ Bác thực sự nổi giận. Bản tính cậu ấy vốn nóng này, lại thêm giao du với xã hội đen. Tôi tin nếu Kỳ Bác tìm ra tiểu ác quỷ, chắc chắn sẽ không có kết cục tốt. Cho đến cuối cùng, tiểu ác quỷ không hề trả lời một câu nào. Mọi người hình như cũng không coi chuyện này là nghiêm trọng. Chỉ có tôi trong lòng vẫn nghĩ, 1 giờ đồng hồ chỉ bằng 1 tiết rưỡi học. Nếu Kỳ Bác thực sự không chơi trò chơi, liệu có bị phạt không? Tôi thì thầm trong lòng. Hy vọng cái chết của Hà Bằng thực sự chỉ là một sự trùng hợp. Nếu sau 1 giờ Kỳ Bác không sao, tôi sẽ lập tức rời khỏi nhóm. Tôi nhận thấy Liễu Như Yên thi thoảng liếc nhìn Kỳ Bác. Kỳ Bác dường như cũng ngồi không yên, liếc trái liếc phải. Tôi biết mọi người tuy miệng nói mạnh, nhưng trong lòng giống tôi vẫn có chút sợ hãi. Giữa tiết toán học, tiểu ác quỷ trong nhóm đột nhiên gửi một tin nhắn. Còn 5 phút nữa là hết thời gian trò chơi thứ 3. Tôi vội ngẩng đầu nhìn quanh các bạn học trong lớp, xem ai đang dùng điện thoại gửi tin nhắn. Đáng tiếc, không phát hiện bất kỳ dấu vết nào. Mọi người cũng không phản hồi. Thứ nhất, vì đang học. Thứ hai, không ai biết 5 phút sau sẽ xảy ra gì. Thời gian trôi qua nhanh chóng, tôi chăm chú nhìn vào điện thoại. Khi 5 phút kết thúc, tiểu ác quỷ trong nhóm đúng giờ gửi một tin nhắn. Thời gian trò chơi kết thúc, Kỳ Bác chưa hoàn thành trò chơi, hình phạt, thấu tâm lương. Tôi và các bạn học khác kêu lên kinh ngạc. Mọi người đồng loạt nhìn về phía Kỳ Bác. Kỳ Bác vẻ mặt thờ ơ, rung người, thể hiện thái độ khinh thường. Các cậu nhìn cái gì thế? Cậu lại đang bày trò gì đây? Đứng dậy cho tớ. Kỳ Bác uốn eo đứng dậy, không quên dùng điện thoại trả lời một câu trong nhóm. Nhưng vừa đứng dậy, chân cậu ấy không biết vướng phải thứ gì. Toàn thân cậu ấy đột ngột ngã về phía trước. Trên bàn cậu ấy có một cây bút dựng thẳng đứng.
Đầu bút hướng lên trên. Nhìn cậu ấy tự cắm vào bàn. Tôi chỉ nghe thấy một tiếng hừ, rồi không động đậy nữa. Chết người rồi. Cả lớp lập tức rối loạn. Giáo viên toán cố gắng kiềm chế sự hoảng loạn, run run giọng bảo mọi người tập trung ở sân vận động. Chốc nữa cảnh sát sẽ đến xử lý. Tôi cảm thấy chân mình mềm nhũn. Không chỉ sợ dáng vẻ chết của Kỳ Bác, mà còn sợ rằng lời của tiểu ác quỷ có thể là thật. Các bạn học trong lớp, ai nấy đều mang tâm trạng nặng nề, bước đi về phía sân vận động. Muốn tìm ai nói chuyện cũng không được. Lúc này, nhóm lại vang lên một tin nhắn. Với tôi như sấm sét giữa trời quang. Hình phạt hoàn thành. Tiếp tục nhận bao lì xì. Người may mắn nhất cần hôn Liễu Như Yên trong 30 giây. Thời gian giới hạn, 1 giờ. Mọi người đều tê liệt, nhìn vào điện thoại mà không biết làm gì. Nhiều bạn nữ đã khóc. À, quên nói. Ai không nhận bao lì xì, người đó sẽ thay thế chịu phạt, chỉ chấp nhận phạt. Một vài bạn nữ yêu bóng vía. Lập tức mở bao lì xì. Rồi mọi người lần lượt mở bao lì xì. Tôi cầm điện thoại mở bao lì xì. 746, người may mắn nhất. Tôi lập tức cảm thấy da đầu tê dại. Nhíu mày quay đầu nhìn về phía Liễu Như Yên. Cậu ấy cũng nhìn về phía tôi. Cảm thấy trong lòng bồn chồn không yên. Liễu Như Yên là nữ thần trong lòng nhiều bạn nam. Cô ấy giống như một đóa sen, nở rộ một mình. Làm sao cô ấy có thể đồng ý hôn tôi?